Đây đừng mua lên đây. First stream. Ice cream roaster. Thank you. Đúng. Ok. Đấy. Đúng rồi. Nước gì không? Được đó. Được luôn. Hả? Anh lên trên ngồi luôn anh. Anh lên trên ngồi nhà luôn anh. You want that's 250 for one lobster. I'm gonna look around first and see. Okay. All right, thank you. Hello, Sunny. You lobster barbecue. Yeah, maybe I'll look around and then I'll. I have one lobster, 300,000 for one. Okay. And you, if I give more, you order scallop, morning glory, and prawn. Okay. I have two lobster, 500,000. Oh, cool. All right, thank you. You barbecue. I'm looking around, thank you. Looking for now, and then I'll. You hurry, you come here, everything. Thank you. Let's try here. Yes, but ba này lại một cánh. Ba này một cánh đi. Tiền đậu sau, phải tiền thế nào? 15 không? Lấy cái gì 15 rồi mình. Not this. Ở trên nó chẳng là một về đi, lên trên me nước. Mới đùa tôi mình. Xa rồi tôi đấu là được tôi. Mua nhờ đã rồi không? Không nhờ đi. A bill, please. Hello, buy BBQ. Meatball chicken. Với một trái dừa. Ủa nước suối đây nè. I'm good, thank you. Hello, chị này. 안녕하세요. I'm just looking around for now. Bạn xem đi, bạn xem. Cả nhà chờ, có bằng đấy rồi. Trời. Cần cái gì anh? Làm gì áo anh này? Anh này. Yeah,
Just looking up. Dạ mua anh. Ấy rồi đúng không? Bán coca 2 bia. Dạ. Có mình không được. Có tiền gia vị các má. Trừ cái 500 của chị ra rồi đủ cho mình. Hai. Ik zal net wel van die boxjes steken die erin staan. À, order. Xéo nhiều sụp kết. Una quả una. Đấy là của cái này Con, chưa?